Okay, I have a question for everyone. Do you think it is easier to travel nowadays? Jan, yeah. Jen? I think it's easier to travel nowadays because you can choose different flight and find various youth hostel around the world. So you don't need to spend much money on traveling. Can I try? Okay. I think it's absolutely easier nowadays to travel all around the world because you can have different choices on transportations which fits your demand the best. So yeah, I think it's absolutely easier. Cảm ơn câu trả lời của cả hai bạn. Chưa xét về mặt nội dung, mới xét về phần nghe thôi, thì câu trả lời của bạn Linh có một cái sự intonation tốt hơn một chút. Thế đố cả lớp biết intonation là gì nhỉ? Có ai biết không? Có phải là Rise? The rise and The fall. And the fall, exactly, the rise and fall, sự lên xuống, uyển chuyển trong câu giống như là chúng ta nói trong tiếng Việt đúng không? Okay, so is intonation important? Do you think it's important? Yes. It's very important. It's one of the 4 criteria in the speaking test, which takes up 25% of your marks. So it's extremely important. If you're aiming to get a 7.0 and above for speaking, you should definitely aim to practice intonation in your own time. Moreover, examiners do test a lot of people in a day, so having a good intonation with the right chunking will leave you a really good impression on them and definitely score a high score for you. Cô Minh ơi, làm sao để luyện tập được cái intonation là tại vì giọng em của em cứ đều đều, không được lên xuống trầm bổng với cô. Cô thấy cách luyện intonation dễ nhất đó chính là đưa cảm xúc vào lời nói. Xét một ví dụ nhé. Ví dụ như là muốn nói là tôi đang rất vui này, chúng ta sẽ không nói là I'm so happy đúng không? Nghe nó có thể hiện đúng cái cảm xúc của mình không nhỉ? Không đúng không? Thế thì chúng ta sẽ nói là gì nhỉ? I'm so happy. Very good. Và để luyện tập intonation chúng ta cần lưu ý tới 3 điều. Điều đầu tiên đó chính là cách lên giọng này, cách xuống giọng và kết hợp giữa lên xuống giọng một cách hợp lý ở trong câu. Thế lên giọng khi nào cô? Okay, so the first one, chúng ta sẽ lên giọng ở cuối những câu yes, no question. Có bạn nào biết yes, no question là những cái câu hỏi gì không nhỉ? Do you like chicken? Do you like chicken? Đúng rồi. Do you? Does she know you? Does she know you? Bên cạnh câu hỏi yes or no question thì chúng ta có câu hỏi đuôi hay còn gọi là tag question. Chúng ta có 2 loại tag question. Loại đầu tiên chúng ta sẽ lên giọng ở cuối câu khi chúng ta muốn xác nhận một thông tin nào đó có chính xác hay không. Okay, so I have a question here. You're a doctor, aren't you? Bạn là bác sĩ phải không? Đúng không? Cái này là đang xác nhận thông tin. Vậy thì đối với dạng xác nhận thông tin chúng ta sẽ đi lên hay đi xuống cuối câu nhỉ? Như cô vừa nói đó. Đi lên đúng không? Thế thì ở đây mình sẽ phải đi lên ở cuối câu. Aren't you? Aren't you? Very good. Can you say this again? You're a doctor, aren't you? You're a doctor, aren't you? Và dạng thứ hai, thay vì lên giọng ở cuối câu chúng ta sẽ xuống giọng ở cuối câu khi người hỏi đã chắc chắn về thông tin mình nói và mong chờ người nói được đồng ý. Okay, so I have an example here. Ngữ cảnh bây giờ là người nói nhìn thấy một bạn nữ rất là xinh và đang mong chờ có một cái sự đồng thuận, đồng ý của đối phương đúng không? So, he's gonna say, she's beautiful, isn't she? Vậy thì thay vì lên giọng chúng ta sẽ xuống giọng ở cuối câu. Do you wanna give it a try? She's beautiful, isn't she? Very good. She's beautiful, isn't she? Excellent. And finally, chúng ta sẽ lên giọng ở cuối câu cầu khiến hoặc là mệnh lệnh. For example, khi chúng ta muốn nhờ ai đó vặn nhỏ TV xuống một chút này thì mình sẽ nói là gì nhỉ? Will you turn down the TV please? Or please? Please. Please. Very good. Ok, như cô đã nói thì intonation là sự kết hợp của sự lên và xuống trong câu đúng không? Mình đã luyện tập với nhau về lên rồi. Thế bây giờ hôm nay chúng ta luyện tập xuống nhé. So, number 1, chúng ta có thể xuống giọng ở trong câu chào hỏi. Có ai đọc thử câu này cho cô được không nhỉ? Good morning. Good morning. Very good. Good evening. Good evening and good Afternoon. Good afternoon. Good night. Good night. Excellent. Next up we have WH questions. Chúng ta cũng có sự xuống giọng ở trong những câu hỏi này. Can anyone give me an example for a WH question? What is your hobby? Very good. What is your hobby? So, what is your hobby? Các bạn nghe thấy Linh đã đi xuống giọng ở đâu không nhỉ? Ở từ nào nhỉ? Sau your, chính xác. What is your hobby? Vậy cả lớp cùng tưởng tượng về cô, ngữ điệu của bạn Linh sẽ như thế này nhá. What is your hobby?
What is your hobby? Very good. And lastly, chúng ta sẽ có dịch xuống giọng ở những câu trần thuật hay gọi là statements. So, for example, I have a sentence here. Món ăn yêu thích của tôi là mì ý, đúng không? Can anyone read this for me? My favorite dish is pasta. Very good. My favorite dish is pasta. Very good. My favorite dish is pasta. Ok, vậy là lớp mình đã học ngữ điệu lên này, sau đó ngữ điệu xuống. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng học kết hợp hai ngữ điệu này với nhau nhé. So, chúng ta có 3 lưu ý này. Lưu đầu tiên đối với choices, nghĩa là những câu hỏi đưa ra lựa chọn, đúng không? Thì đối với những câu hỏi này, các bạn lưu ý là chúng ta sẽ thường lên giọng ở đáp án lựa chọn đầu tiên và xuống giọng ở phương án tiếp theo. Ok, so for example, khi mà muốn đưa ra lựa chọn này, bạn muốn uống trà hay là cà phê? Do you like tea or Coffee. very good. Do you like tea or coffee? Next up is list, hay còn gọi là câu liệt kê. Và quy tắc ngữ điệu của những câu liệt kê này thì sẽ là rising, rising, falling. Nghĩa là những từ được liệt kê đầu tiên thì sẽ có ngữ điệu đi Rising. rising, very good. Và từ được liệt kê sau cùng sẽ là falling, nghĩa đi xuống, đúng không? Ok, I'll give you an example. Hôm nay chúng tôi có hamburger, khoai tây chiên và pizza. So, today we have Hamburger, Fries. fries, and pizza. and pizza. Very good. Rising, rising, falling. And lastly, we have unfinished thoughts, nghĩa là những cái câu bỏ lửng, chưa suy nghĩ xong, chưa biểu đạt đủ ý. For example, if someone asks you, do you like this dress? Do you think it's beautiful? And you're not sure about it. You think that you like the color, but you think maybe it's too short, right? So how would the intonation go in this? Em thử. Okay. I like its color, but maybe it's too short. Very good. I like its color. Tức là em sẽ xuống giọng cái lúc mà em chưa chắc chắn lắm, em Chính không xác. nghĩ ra được cái gì. Đúng rồi, chúng ta sẽ xuống giọng ở cuối cái câu mà bỏ lửng.